Vụ thi thể trong chiếc xe bán tải bị cháy rụi làm rõ nghi vấn bí thư xã sát hại cháu vợ vì mâu thuẫn cá nhân nhằm chuộc lợi tiền bảo hiểm 18 tỷ đồng. Và theo công an tỉnh Đắk Nông thì ông Minh đang nợ số tiền lớn trên 10 tỷ đồng. Và ngay trong đầu năm 2020 thì đối tượng này đã mua một gói bảo hiểm trị giá hơn 200 triệu đồng. Và nếu ông Minh chết thì sẽ được hưởng toàn bộ số tiền bảo hiểm khoảng 18 tỷ đồng. Và liên quan đến sự việc chiếc xe bán tải bị cháy rụi và bên trong có chứa thi thể nghi là cựu bí thư đảng ủy xã. Tuy nhiên sau khi điều tra, vị cán bộ này vẫn còn sống. Theo thông tin thì chiều ngày 10 tháng 5, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ Đỗ Văn Minh, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để điều tra vụ cháy ô tô khiến một người chết khi ông này đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước. Và bước đầu công an xác định nạn nhân là Trần Nho Vương, 25 tuổi, ngụ ở huyện Lâm Hà, là cháu vợ của ông Minh. Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Liên Hà cho biết, trước khi vụ án mạng xảy ra, ông Minh đã có kể với ông về việc mua một gói bảo hiểm nhân thân giá trị hơn 200 triệu đồng, có giá trị 1 năm. Và khi khám xét phòng làm việc của ông Minh, công an đã phát hiện ra các dấu vết cho thấy trước 5 ngày thì người này cùng với Vương sang giấy ở huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông. Và tại đây thì Vương đã bị sát hại và nghi phạm tạo ra hiện trường giả. Công an đang làm rõ nghi vấn ông Minh sát hại cháu vợ vì mâu thuẫn cá nhân hay nhằm trục lợi bảo hiểm. Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Liên Hà nói, bí thư xã đốt cháu vợ trong chiếc xe bán tải lở hơn 10 tỷ đồng, có dấu hiệu đa nhân cách. Người vợ đổ bệnh phải nằm viện khi biết tin chồng giết người. Ông Minh khai nhận do quá trình làm ăn có nợ số tiền hơn 10 tỷ đồng nên khoảng đầu tháng 4 năm 2020 thì ông Minh nảy sinh ý định mua bảo hiểm nhân thọ, rồi tìm xác chết để trên chiếc xe ô tô và tạo hiện trường giả để mọi người lầm tưởng mình đã chết, nhằm mục đích xóa nợ và để cho vợ con được hưởng bảo hiểm khi mình đã mua. Sáng ngày 11 tháng 5 thì Công an tỉnh Đắk Nông tổ chức họp báo thông tin về vụ việc bí thư xã giết người dựng hiện trường giả tại km 146-300 quốc lộ 28 thuộc Bon Ben Hon, xã Đắk Son, huyện Đắk Rông, tỉnh Đắk Nông. Tại buổi họp báo thì Thượng tá Nguyễn Trường Vũ, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông khẳng định vụ án đặc biệt này gây chú ý đối với dư luận là vụ án giết người mượn xác để nhận tiền bồi thường bảo hiểm. Đối tượng được xác định là Đỗ Ngọc Minh, sinh năm 1971, tên tuổi trên các giấy tờ mua bảo hiểm, và tên thường gọi là Đỗ Văn Minh, sinh năm 1972, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Người được cho là có dự định mưu sát hại cháu Trần Nho Vương từ trước, và nạn nhân là cháu họ bên vợ của Minh, gọi vợ chồng Minh bằng dì Dượng. Và nghi vấn ban đầu của cơ quan chức năng, hung thủ đã lên kế hoạch sát hại nạn nhân vì cả hai mục đích trốn nợ và âm mưu trục lợi từ bảo hiểm. Kế hoạch gây án rất tàn độc. Theo thông tin trên báo Công an Nhân dân, qua đấu tranh khai thác thì đối tượng Minh khai nhận tại cơ quan điều tra, do quá trình làm ăn thì Minh có nợ số tiền hơn 10 tỷ đồng, nên tháng 4 năm 2020, Minh nảy sinh ý định mua bảo hiểm nhân thọ, rồi tìm xác chết để trên chiếc xe ô tô và tạo hiện trường giả nhằm khiến mọi người lầm tưởng rằng mình đã chết, với mục đích là xóa nợ và để vợ con được hưởng bảo hiểm mà Minh đã mua. Ngày 25 tháng 4 thì Minh đến một tiệm mua bán xe máy cũ tại xã Quảng Khê, huyện Đắk Rông mua một chiếc xe máy, rồi lên xe ô tô bán tải chở đến gửi tại nhà của anh Ca Biển ở xã Quảng Khê. Sau đó thì Minh đánh xe ô tô đến một nghĩa địa tại xã Quảng Khê để đào mộ lấy xương nhưng không tìm được nên đã đi về. Khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5 thì Minh đi mua một can xăng, 2 can dầu nhằm mục đích đốt xe. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày thì Minh đến nhà dãy nơi mà anh Trần Nho Vương đang ở và cả hai cùng nhau uống bia. Sau đó cả hai lên giường nằm ngủ. Và đến khoảng 0 giờ rạng sáng ngày 4 tháng 5 thì Minh đi lấy một cây rìu dựng ở ngoài cửa, rồi đi vào chỗ anh Vương đang nằm ngủ. Minh dùng rìu đánh 2 nhát vào đầu anh Vương khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Và sau khi gây án thì Minh đưa nạn nhân vào ghế sau trên chiếc xe ô tô của mình, rồi chạy đến km 146-300 thuộc địa bàn xã Đắk Son trên quốc lộ số 28, rồi tông vào một cột mốc ven đường nhằm tạo ra hiện trường một vụ tai nạn giao thông. Sau đó thì Minh kéo thắng tay tắt máy, rồi đưa nạn nhân lên ngồi ở ghế tài xế, thắt dây an toàn cẩn thận. Sau đó thì Minh lấy can xăng từ phía sau xe để trên ghế phụ trước, tháo đồng hồ và chùm chìa khóa bỏ lên ghế phụ rồi đóng cửa lại. Minh dùng bình ga mini có đầu khò đốt can dầu ở gần cửa sau bên phía tài xế, rồi bỏ đi bộ về nhà anh Ca Biên
lấy chiếc xe mô tô gửi trước đó, rồi chạy xuống tỉnh Bình Phước thuê nhà nghỉ cho đến khi bị bắt. Nghi phạm ham làm ăn và nợ nần hơn 10 tỷ đồng. Và theo thông tin trên báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh có thông tin cho rằng Minh ham làm ăn đã mua rất nhiều đất đai và nợ nần hàng chục tỷ đồng, và gần đây bị thúc ép do nợ và nhận cọc bán đất nhưng không bán được giá, nên hắn gây ra tội ác kiểu ve thầu xót xác và để trốn tránh nợ, và người cháu vợ không may bị hắn thế mạng. Nạn nhân là Trần Nho Vương, sinh năm 1995, trú ở xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà. Tính tình thì rất hiền lành, chăm chỉ, hoàn cảnh thì gia đình rất khó khăn. Gia đình anh Vương cũng mua phải mảnh đất gần giấy của can phạm tại Đắk Nông. Nhiều người bàng hoàng cho biết nghi phạm có dấu hiệu đa nhân cách. Sau khi báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về việc, rất nhiều người quen, bạn học bàng hoàng và sốc, không ngờ Minh gây ra tội ác lớn đến như vậy. Mọi người đánh giá Minh rất hiền lành, chưa được. Và hôm nay thì nhiều ý kiến phản hồi cho biết Minh có dấu hiệu đa nhân cách. Vợ chồng ông Minh từng làm thủ tục ly dị, sau đó thì lại quay trở lại với nhau. Người vợ khi biết tin chồng làm việc ác với cháu, hiện đã đổ bệnh và nằm cấp cứu tại bệnh viện. Dư luận địa phương đang rất bất bình trước hành vi tội ác của hung thủ. Nhiều người dân yêu cầu phải trả lại tiền phúng viếng khi gia đình đã làm đám tang cho Minh, để chuyển ca phúng viếng cho gia đình nạn nhân Vương. Vụ án bí thư xã giết người đốt xác, nạn nhân và nghi phạm không hề có mâu thuẫn. Những tình tiết bất ngờ trong vụ án giết người đốt xác phi tang xảy ra tại xã Đắk Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông liên tiếp khiến dư luận bàng hoàng. Gia đình nạn nhân vẫn đang chờ thông tin. Trong căn nhà cũ của gia đình ông Trần Nho Bất ở thôn Đan Hà, xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, chính là cha của Trần Nho Vương, nạn nhân trong vụ án giết người đốt xe để phi tang. Người thân và hàng xóm vẫn chưa hết bàng hoàng. Không ai dám tin những gì đang xảy ra là sự thật. Không khí tang thương bao trùm bên bàn thờ nhỏ mới lập cho cậu thanh niên còn rất trẻ. Gia đình chúng tôi không liên lạc được với Vương từ Chủ nhật tuần trước. Đến ngày 4 tháng 5 thì nghi ngờ con trai mất tích, nên chúng tôi đã báo với công an huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông. Cùng ngày thì vợ chồng tôi cũng thuê xe sang đó để cùng tìm kiếm. Dòng dã liên lạc mấy ngày thì không thấy tin tức gì. Cơ quan công an khuyên nên về nhà đợi thông tin. Vừa về đến nhà thì ai ngờ bà Nguyễn Thị Ánh, mẹ của nạn nhân, nói trong những tiếng nấc nghẹn. Và theo ông Bất thì anh Vương mới đi làm ở Đắk Nông được hơn 3 tháng này, tại vườn của người chú ruột. Khu vườn này thì giáp với diện tích của nhà ông Minh tại xã Đắk Som. Vương là em họ bên vợ của ông Đỗ Ngọc Minh, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, Lâm Đồng. Bình thường khi ông Minh sang thăm vườn, mọi người vẫn ăn cơm và nói chuyện rất vui vẻ, không có mâu thuẫn như các thông tin từ trước đó. Gia đình cũng không biết chuyện ông Minh đang nợ nần, đồng thời khẳng định xưa nay ông Minh vốn là người có tiếng hiền lành trong dòng họ, và không thể ngờ rằng trong tình huống quẫn bách, ông Minh lại ra tay sát hại người em họ của vợ mình. Và khi nghe thông tin báo chí phản ánh, đến giờ này thì người thân và gia đình vẫn chưa hết bàng hoàng và hoang mang. Gia đình chúng tôi đang rất bức xúc, con mình không làm gì lên tội mà phải chết oan ức đến như vậy. Tôi chưa thấy một vụ án nào tàn bạo và dã man đến như thế. Và điều tôi mong muốn nhất bây giờ là cơ quan chức năng xử lý đúng người, đúng tội, đồng thời sớm giúp đỡ trao trả thi thể của con trai để gia đình mai táng, ông Bất nói. Ông Bất cũng cho biết gia đình chưa biết phải chờ đợi đến bao giờ. Từ hôm 10 tháng 5, họ hàng đã túc trực tại nhà ông để chung tay lo lắng cho hậu sự của Vương. Tuy nhiên, hiện nay gia đình vẫn chưa nhận được thông tin chính thức nào từ công an và chính quyền địa phương về chi tiết sự việc. Công an tỉnh Đắk Nông cũng chỉ liên hệ lấy thông tin của gia đình và xác nhận mối quan hệ với anh Trần Nho Vương. Đến hàng xóm cũng rất bất ngờ. Người dân địa phương vẫn chưa hết xôn xao về vụ án ly kỳ xảy ra liên quan đến ông Đỗ Ngọc Minh, bí thư đảng ủy ở xã Liên Hà. Người dân địa phương sống gần nhà và thường xuyên tiếp xúc với ông Đỗ Ngọc Minh cho biết, ông Minh là người rất dễ gần, hòa đồng với hàng xóm. Ngày đám tang của ông Minh diễn ra, nhiều người đã rất thương tiếc và cảm thấy rất bất ngờ trước cái chết của ông. Theo ông Lâm Trung, là hàng xóm gần nhà mẹ đẻ của ông Minh tại dốc 200, xã Tân Hà, huyện Lâm Hà cho biết, ông Minh đã về nhà mẹ đẻ sinh sống hơn 2 tháng nay. Ông và vợ đã ly thân trong khoảng thời gian này. Hiện tại vợ và 2 người con của ông Minh thì đang sinh sống tại thôn Tân Đức, xã Tân Hà. Ông này có nhiều năm làm cán bộ xã tại Tân Hà và rất quen thuộc với người dân tại địa phương. Và đến chiều ngày 10 tháng 5 thì lực lượng chức năng đã khám xét nơi ở của ông Minh khi ông là nghi phạm trong vụ án giết người đốt xe rồi phi tang để nhận tiền bồi thường bảo hiểm.
Và trao đổi phóng viên thì ông Hoàng Sĩ Bích, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà cho biết, Công an tỉnh Đắk Nông sẽ qua làm việc với huyện ủy để xử lý về công tác đảng. Tuy nhiên thì họ mới đề cập đến vấn đề khám xét nhà và chưa có ý kiến cụ thể gì. Và khi nào có thông tin chính thức thì địa phương sẽ có hướng xử lý cụ thể. Và trong khi đó thì theo ông Hoàng Thanh Hải, Bí thư huyện ủy Lâm Hà cho hay, khi có kết quả họp báo của Công an tỉnh Đắk Nông, huyện ủy Lâm Hà mới họp để có hướng xử lý tiếp theo.